Tôi và bạn thân cùng nhau xuyên sách rồi. Cậu ấy trở thành phản diện cặn bã của tiểu thuyết. Tôi trở thành sugar daddy của học sinh nghèo. Hai chúng tôi cố gắng hết sức để thúc đẩy cốt truyện nhẫn hủy hoại lòng tự trọng của hai nhân vật chính. Sau đó cả hai cùng đi chùa giải nghiệp, đều hy vọng đối phương bớt ghét mình một chút. Mắt nhìn thấy bọn họ sắp tìm mình trả thù. Chu Luật và Lăng Vân Hàn. Tôi và cậu ấy quyết định giả chết bỏ chạy. Chưa đầy 2 tháng, ở quán cà phê internet thị trấn, cả hai đều đã bị bắt. Ngươi nói ngươi thích tiểu gia hiền lành, muốn tôi làm vợ nửa năm và sau đó lại bỏ chạy, chơi đùa với tôi lâu như vậy. Em yêu, em có thực sự nghĩ anh là một học sinh nghèo không? Không phải chứ hệ thống. Tại sao nhân vật chính một chút cũng không giống với cốt truyện? Có thể nào các bạn đang đóng vai chính không? Hạ Vũ, anh nghĩ tôi là gì? Anh nhìn mấy vết trên cổ anh xem. Là đi công tác hay là bên ngoài có người khác? Định qua mặt tôi sao? Hạ Vũ chạm vào cổ đã dùng chai nước khoáng. Hút ra rồi sáng nay. Gì đây? Đừng vô lý cả ngày. Có thể im lặng chút không? Thể chịu được thì ly hôn. Tôi muốn ly hôn với cậu. Lăng Vân Hàn đau lòng nhắm mắt lại. Cuối cùng anh ta vẫn cúi xuống nhặt đũa lên. Không nói gì. Đừng nói nữa, đây là món súp cá mới của tôi. Ăn thử đi. Hạ Vũ khinh thường uống một ngụm. Giây tiếp theo liền cứng người ngất xỉu tại chỗ. Hạ Vũ, tôi và Lăng Vân Hàn xịt keo tại chỗ. Lập tức nâng anh ta lên, đưa đến bệnh viện cấp cứu. Khi Hạ Vũ thức dậy trong bệnh viện, mắt vừa mở đã khóc kêu mẹ. Tôi che miệng anh ấy vào thời điểm quan trọng. Ha ha, đừng chửi bậy, em trai. Bố sao rồi? Tôi bị anh ta đánh xoay tròn 3 vòng, đập vào cửa, gần như nôn ra máu. Không phải chỉ là người lạ thôi sao? Sao lại dùng lực lớn như vậy? Đối với điều này, tôi và bạn thân đều không hiểu. Nhưng không khó để thấy, tôi cảm thấy Lăng Vân Hàn có gì đó rất lạ. Cũng biết hắn bây giờ đã bắt đầu không hài lòng với chúng ta, muốn xử lý tên cặn bã này. Vậy xem ra cậu nhóc bên tôi cũng gần như vậy. Hai chúng tôi nhìn nhau 2 giây gật đầu chia tay nhanh nhất có thể. Chuẩn bị chạy trốn thôi. Thật là một giọt nước mắt cay đắng. Tôi và Hạ Vũ đang chuẩn bị chạy trốn khỏi hai nhân vật chính. Hệ thống bị ngắt kết nối, ngón tay vàng thì không có, ngay cả hai cặp CP trong tiểu thuyết tất cả chỉ có nam phụ và nam chính. Làm như vậy, nhưng chúng tôi vẫn nhanh chóng tìm được nhân vật chính. Lăng Vân Hàn trông đẹp trai, có một mái tóc dài màu xám khói rất đẹp. Chỉ có vợ mới để tóc dài. Nhân vật chính của tôi thì dễ tìm hơn. Bị thương trong hẻm, là tên sinh viên thường xuyên bị người đòi nợ đánh đập. Không có thể lầm được sao? Hai chúng tôi tận tâm làm việc chăm chỉ liếm hơn nửa năm, cuối cùng cũng liếm được người. Đã đến lúc chạy trốn rồi. Tôi nhanh chóng đóng gói đồ đạc để chuẩn bị trốn. Đột nhiên có động tĩnh. Tôi thò đầu ra. Vừa vặn ánh nhìn chằm chằm của Chu Luật ở tầng dưới. Sao anh lại ở đây? Tôi lặng lẽ khóa cửa phòng sưu tập lại. Ánh mắt Chu Luật sắc bén quét qua cánh cửa phía sau tôi. Tôi không đến được sao? Sao lại giấu người? Đây không phải là chuyện của một người yêu như cậu. Lời nói vừa rơi, sắc mặt Chu Luật liền trầm xuống. Tôi run rẩy giơ tay lên. Bây giờ cởi quần áo ra và quỳ xuống. Vi phạm quy tắc, tôi sẽ phạt cậu. Chu Luật nhìn tôi ngây ngốc, không nói hai lời liền vào phòng. Sinh viên nghèo, cho anh ta lời đấu tranh. Roi da nhỏ là trước đây tôi mua trên mạng. Tôi đã thử nó, nhưng nó không đau lắm. Vì vậy, tôi giống như một đánh Chu Luật rất mạnh mẽ. Kỳ lạ, sao hắn không có biểu cảm xấu hổ nữa? Do mình làm sai ở đâu sao? Chu Luật thở hổn hển, đôi mắt khóa chặt lấy tôi. Dưới ánh mắt hắn tôi hơn run rẩy, vội vàng xoay người giả vờ lau roi ra. Chu Luật phía sau cười nhạo, không tiếp tục nữa sao? Chủ nhân Thành Hy, xin tha lỗi cho em. Tất nhiên là phải tiếp tục. Chủ nhân vui vẻ thưởng cho ngươi. Tôi không cho phép hắn từ chối, cầm lấy rượu đổ vào miệng hắn. Chu Luật lúc đầu còn mặt đầy khinh thường, sau đó thì ngất đi. Sự vô tội của ta cuối cùng cũng được cứu. Anh ơi, hành lý đã đóng gói xong rồi. Ai đón ai trước? Tôi trước. Bây giờ Vân Hàn mỗi ngày đều phải nấu cơm cho tôi. Không chia tay dứt khoát, tôi sẽ không thấy mặt trời ngày mai đâu. Hạ Vũ chọn chủ một cửa hàng hoành thánh, là đối tượng ngoại tình, nến hoa hồng cùng quỳ gối tỏ tình ông chủ. Ông chủ đang muốn nói lại thôi. Một bóng người quen thuộc bước vào. Lăng Vân Hàn mặt vô cảm, nhưng ánh mắt như ma quỷ tu la. Giây tiếp theo có thể sẽ mất đi lý trí. Anh yêu, anh gọi cháo cho em ở nhà, còn anh ở đây với trai đẹp. Vân Hàn cười tủm tỉm đá bàn ghế chắn đường. Với một tiếng đổ vỡ rõ ràng, hắn một tay nắm lấy cổ áo của Hạ Vũ, kéo anh ta qua. Hạ Vũ nằm trong tay anh ta la hét. Cậu không dịu dàng chút nào. Tôi muốn ngoại tình ly hôn. Một sau một cú đấm Hạ Vũ yên tĩnh rồi. Tôi giống như một kẻ hèn nhát. Nhìn anh em tốt bị vợ hung dữ khuất phục, chỉ là vớ vẩn cũng không dám nói thêm một cái nữa. Ông chủ vốn còn muốn khuyên, nhưng giá trị vũ lực của tên này thật sự rất cao. Một tay bế bạn tôi rồi bỏ đi. Tôi không biết sau khi hai người trở về, chuyện gì đã xảy ra. Chỉ biết một ngày Hạ Vũ ký thỏa thuận ly hôn. Sau đó, công ty của Hạ Vũ đã phá sản, nhà xe bán hết và còn nợ 30 triệu. Chắc anh ấy ghét tôi lắm. Ngoài việc anh ấy nấu ăn không ngon, những thứ khác đều tốt, cũng tốt với tôi. Nghĩ về mặt tươi sáng. Sau đoạn này, chúng ta có thể về nhà. Hạ Vũ lộ ra một khuôn mặt tươi cười. Chúng tôi đang chuẩn bị rời đi, vô tình đụng phải một phục vụ, bị người ta đánh nằm dưới sàn, khuôn mặt lạnh lùng và bướng bỉnh của chàng trai. Bước chân vô thức ngừng. Nợ bạn tiền phải không? Tôi sẽ trả cho anh ta. Lão béo kia vốn không muốn buông tha. Được rồi, tôi đi đây. Sau đó, cậu bé bồi rồi đứng dậy khỏi mặt đất. Cảm ơn vì đã cứu tôi sẽ trả lại tiền. Đây là tên và số điện thoại của tôi. Tôi hài lòng nhận ghi chú. Vừa vặn tình tiết với cậu nhóc kia sắp xong rồi. Học sinh mới này rất thích hợp làm đối tượng chăm sóc nuôi dưỡng mới của tôi. Nhưng kế hoạch của tôi vẫn chưa bắt đầu. Lăng Vân Hàn gõ cửa nhà tôi. Cậu có thể liên lạc với Hạ Vũ không? Tôi muốn giúp anh ấy trở mình. Ánh mắt chân thành lộ ra lo lắng mơ hồ. Tôi không thấy biểu cảm hắn giả vờ, nhưng không cần nữa. Hạ Vũ đã chết rồi. Cậu không biết sao? Không thể nào. Cậu đang đùa tôi. Tôi véo lông mày, làm bộ dạng đau khổ. Tôi không đùa đâu. Cho cốt của cậu ấy được chôn ở nghĩa trang Sipinhi. Nếu cậu không tin, tôi sẽ đưa cậu đi xem. Khoảnh khắc nhìn thấy bức ảnh đen trắng trên bia mộ, Lăng Vân Hàn cả người đã lạnh rồi. Không thể nào. Rõ ràng là không có tin tức gì. Làm sao có thể? Tôi chỉ muốn anh ấy quay lại. Vừa nói Lăng Vân Hàn đột nhiên phát điên lên. Tôi muốn mở quan tài. Tôi nhanh chóng kéo anh ta lại. Hãy để anh ấy yên nghỉ. Lăng Vân Hàn chậm lại rất lâu mới bình tĩnh lại, nâng lên một đôi mắt đỏ ngầu hỏi di vật của hắn đâu. Không có gì đáng giá.
Tất cả đều bị anh ta bán trước đó để trả nợ. Lăng Vân Hàn im lặng. Tôi nhân cơ hội bôi dầu lòng bàn chân. Đột nhiên phía sau truyền ra một tiếng khóc tuyệt vọng. Tôi lập tức tăng tốc, sau đó chuyển một khoản tiền cho Chu Luật. Sau lần này xong đừng đến tìm tôi nữa. Tin nhắn vừa được gửi đi, số điện thoại của Chu Luật lập tức gọi đến. Tim tôi đập thình thịch, sợ hãi kéo vào danh sách đen. Không lâu sau chuông cửa reo. Sao bây giờ mới đến? Xin lỗi, hôm nay có nhiều lớp hơn. Quên đi, nhanh tay bắt đầu đi. Nhanh lên, tôi không đợi được. Được rồi, anh ta lập tức đưa tay vào tủ lấy cái gì đó. Và giây tiếp theo, anh mở cửa cho tôi. Anh có bản lĩnh nói chia tay. Tại sao đóng cửa lại? Sợ cái gì? Tôi biết anh đang nghe.